Chào mừng tất cả các bạn tới với quốc gia mới, tới Niger. Và chỉ mới mấy tháng trước đây thôi thì đây là những hình ảnh diễn ra thường nhật ở quốc gia này. Nguyên nhân là Niger vừa trải qua một cuộc đảo chính và điều đó đã đẩy quốc gia này vào một cuộc khủng hoảng về an ninh và chính trị. Có vẻ như Niger đang đứng trước ngưỡng cửa của một cuộc chiến tranh khi các thành viên thuộc Cộng đồng Kinh tế Tây Phi đã quyết định can thiệp quân sự vào quốc gia này. Tuy nhiên rất may vào phút chót thì cuộc can thiệp quân sự đó đã không diễn ra và tình hình có vẻ lắng xuống một chút. Tuy nhiên các cuộc biểu tình vẫn diễn ra ở thủ đô Niamey, khiến quốc gia này vẫn ở trong một tình trạng an ninh hết sức phức tạp và hỗn độn. Đồng thời tình hình an ninh bất ổn hiện nay cũng khiến Niger là một trong những quốc gia nguy hiểm nhất cho khách du lịch. Và hầu như tất cả các quốc gia đều khuyến cáo công dân của mình không tới quốc gia này vào thời điểm hiện tại. Và sau một khoảng thời gian đóng cửa không phận, thì cách đây không lâu Niger đã quyết định mở lại không phận của mình cho các chuyến bay thương mại. Tuy nhiên việc bay đến Niger cũng là một việc hết sức khó khăn, tại vì tất cả các hàng không hiện nay hầu như đã không còn vận hành các chuyến bay từ quốc gia này nữa. Do vậy để bay tới đây thì bạn cũng không có nhiều sự lựa chọn. Hơn nữa hiện nay số hãng hàng không bay tới quốc gia này cũng chỉ đếm trên đầu ngón tay được, do vậy mà giá vé máy bay rất là đắt đỏ. Và đây là những hình ảnh đầu tiên ở sân bay ở thủ đô Niamey. Và ấn tượng đầu tiên về Niger là một ấn tượng khá là tích cực. Và nếu so sánh với sân bay ở nhiều quốc gia khác ở châu Phi thì sân bay ở thủ đô Niamey là một sân bay khá là hiện đại, sạch sẽ. Một cảnh đời thường trên các con phố ở thủ đô Niamey của Niger. Và có một điều dễ nhận thấy là các con phố chính ở đây đều được trải nhựa, cũng có vẻ là khá là chỉnh chu. Tuy nhiên đó chỉ là bộ mặt của những con phố chính, còn tất cả các con phố phụ ở hai bên đều vẫn là con phố bằng đất, chưa được trải nhựa. Và phải đến hơn 90% các con phố phụ ở thủ đô Niamey đều giống như thế này, nghĩa là vẫn là bằng đất. Và như chúng ta biết thì cuộc đảo chính vừa rồi diễn ra ở Niger là quân đội Niger đã lật đổ tổng thống đương nhiệm thân Pháp. Đây là cảnh đại sứ quán Pháp bị những người biểu tình tấn công và đập phá. Hiện nay ở thủ đô Niamey thì khu vực mà có đại sứ quán Pháp là khu vực đang được canh giữ một cách rất là nghiêm ngặt bởi cảnh sát. Do vậy mà bất kỳ mọi người nào qua đây đều án binh bất động. Và khi đến đây thì các bạn có thể cảm nhận được một cái không khí chống Pháp và một cái làn sóng chống Pháp rất là rõ rệt trong dân chúng ở Niger. Và Niger hiện nay cũng là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới. Và chúng ta đang xem cảnh trẻ em ở Niger đi ăn xin. Những trẻ em này có rất nhiều ở thủ đô Niamey, và các bạn thấy là mỗi em bé cầm một cái bát đến các quán ăn để xin ăn, trông khá là tội nghiệp. Và khi tới đây thì mình được khuyến cáo là không nên lui tới những nơi nhạy cảm, những nơi có cảnh sát, tại vì là cái tiềm năng mà xảy ra những cuộc đụng độ, những cuộc va chạm có thể diễn ra vào bất kỳ lúc nào ở Niger này. Đây là một cửa hàng bán đồ ăn sáng trên phố ở thủ đô Niamey. Một cửa hàng có thể nói là một cửa hàng rất là bình thường như bao cửa hàng khác. Đây là cái món ăn mà người dân Niger ăn sáng. Một loại bánh được chiên lên và được bán ở khắp mọi nơi trên các con phố ở thủ đô Niamey. Và là một loại bánh khá phổ biến ở nhiều quốc gia ở châu Phi. Tuy nhiên những gì mình trải nghiệm được ở những cuộc gặp gỡ sau này mới cho thấy rằng cái tình hình chính trị và an ninh ở quốc gia này nó rối ren và phức tạp đến mức độ nào. Và theo cảm nhận ban đầu thì người dân Niger họ cũng rất là dễ tính và rất thoải mái, thân thiện trong cái việc quay phim chụp ảnh. Việc người nước ngoài qua lại đây không phải là một cái gì đó quá là xa lạ, tại vì ở đây có rất nhiều người Trung Quốc, người Pháp cũng rất là đông. Tuy nhiên trước khi quay phim chụp ảnh thì hai cô này chẳng hạn có hỏi là
liệu mình có phải là người Pháp hay không. Và sau khi trả lời là không thì họ mới đồng ý cho quay phim. Và quay trở lại với những em bé cầm bát đi ăn xin đồ ăn. Các bạn thấy thì không phải em bé nào cũng may mắn được cho những đồ ăn như thế này. Có những em thì bát vẫn còn trống rỗng. Từ cả buổi sáng nay chưa xin được một chút đồ ăn nào cả. Những em bé này là những em bé không gia đình, không nhà cửa, không bố mẹ, sống lang thang cơ nhỡ trên các con phố ở thủ đô Niamey. Người đàn ông này thực ra là một khách hàng và đang có những cái lời lẽ rất là nặng nề về nước Pháp. Và sau khi giải trình xong là mình không phải người Pháp thì anh ta, mặc dù không phải là chủ của cái cửa hàng ăn này, người ta cũng đồng ý cho quay phim và chụp ảnh. Và chúng ta đang ở một cửa hàng ăn khác. Cái món ăn chúng ta đang thấy là cái món dưa muối làm từ rau tên là rau moringa. Và đây là các loại thức ăn. Trong đó có cơm nấu với đỗ và hạt kê. Và bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem cái cách cái cô bán hàng rất là dễ thương này làm đồ ăn cho khách. Cô ấy đang bận đuổi đội trẻ con ăn xin. Trẻ con ấy rất là đông và chúng cứ bâu vào, chúng cứ bám vào để xin đồ ăn. Do vậy mà cô ấy cảm thấy không thoải mái nên cô phải đuổi chúng đi. Đây vẫn là tầm sáng, khoảng tầm 8:30 sáng. Và các bạn thấy là người dân Niger họ ăn sáng cũng bằng cái đồ ăn khá là nặng rồi. Ăn cơm, rau muối và thêm một số loại gia vị nữa vào. Cho rất nhiều loại gia vị. Có vẻ như vẫn còn thiếu một loại gia vị nữa mà cô đang chuẩn bị lấy. Đây là một loại bột được xay ra từ hạt lạc. Một món ăn có vẻ như là khá là cầu kỳ với rất nhiều gia vị. Tuy nhiên cố làm không được vệ sinh lắm, tất cả đều làm bằng thủ công. Cô đang khoe đây là mà cái bột làm bằng lạc. Sau đó còn cho thêm một chút dầu ăn vào. Một món ăn khá cầu kỳ. Tuy nhiên là không biết là các bạn có dám thử cái món này không, tại vì là cô ấy làm cũng không được, có vẻ không được sạch sẽ cho lắm. Tất cả đều làm bằng tay, thủ công hết. Và như vậy là đã xong một món ăn cho khách. Ngoài các phương tiện tham gia giao thông thông thường khác thì trên các con phố đây còn có một nhân vật cũng tham gia giao thông, đó là bò. Và những cảnh này thì có vẻ gì đó khá là giống với những cảnh ở Ấn Độ. Bò đây rất là thản nhiên đi lại trên phố, và các phương tiện khác phải đi chậm lại để chờ nhường đường cho các chú bò. Ngoài ra thì một phương tiện khá phổ biến nữa đây đó là lừa. Họ dùng lừa để chở hàng, để đi lại. Còn đây là những em bé đang làm việc ở một xưởng sửa chữa ô tô xe máy. Và không chỉ ở Niger mà ở nhiều quốc gia khác, đặc biệt là châu Phi,
thì việc lao động của trẻ em là một cái gì đó rất là hiển nhiên và có vẻ như rất là bình thường, một điều khá là đáng tiếc. Các bạn có thể thấy những em nhỏ này phải làm công việc của người lớn, sửa chữa xe máy, và đây là cái xưởng sửa chữa đó. Nói chung là rất là tội nghiệp mà không biết các em bé này có được đến trường học không. Có một điều khá hay ở đây đó là ở các con phố ở thủ đô Niamey này, các công nhân vệ sinh làm việc rất là nhiệt tình. Chứng tỏ họ cũng nỗ lực để cải thiện cái môi trường và cái hình ảnh của cái thành phố của mình. Thì các bạn có thể thấy là họ đi xử lý rác thải, đi nhặt rác, sau đó đốt và làm sạch cái môi trường xung quanh. Tuy nhiên cũng phải nói thêm rằng là chỉ những con phố chính này mới được quan tâm như thế, còn ở những nơi khác thì Niger vẫn là một nơi khá là châu Phi, có nghĩa là rác thải còn rất là nhiều. Một món bánh mì giống bánh mì của Việt Nam. Và những món này là cái món rất phổ biến, đặc biệt những các quốc gia mà từng là thuộc địa của Pháp. Và có một món nữa cũng bán la liệt ở đây, đó là món châu chấu. Có một điều rất đặc biệt là châu chấu ở đây rất là to. Không biết các bạn có cảm nhận được hết cái độ lớn của cái con châu chấu này không, nhưng mà to khoảng gấp 3 lần con châu chấu mà chúng ta thường được biết. Và các bạn thấy đây, họ bán la liệt ở khắp nơi. Và đây chỉ là một trong những cái sạp hàng như vậy. Và có vẻ như châu chấu ở đây là một đặc sản. Và có vẻ như châu chấu ở đây là châu chấu họ bắt về từ cánh đồng, chứ không phải là châu chấu họ nuôi. Và họ bán thân riêng, chân riêng. Tiếp theo chúng ta sẽ đi thăm khu chợ lớn nhất ở thủ đô Niamey. Đây là những cái loại gỗ mà người ta đã tẩm một cái chất nào đó, sau đó người ta dùng để đốt lên, tỏa ra những cái loại mùi hương rất là thơm và dễ chịu. Nói chung về tổng thể thì cuộc sống của người dân ở thủ đô Niamey của Niger này cũng đã bình thường trở lại. Trong khoảng 2-3 tháng trở lại đây, mọi sinh hoạt của cuộc sống dường như đã trở về cái quỹ đạo bình thường, mặc dù hậu quả của những cuộc trừng phạt mà cộng đồng kinh tế các nước Tây Phi ECOWAS dành cho Niger vẫn còn thể hiện rõ trong cuộc sống của người dân ở đây. Ví dụ về vấn đề tài chính chẳng hạn, ví dụ hiện nay nhiều ngân hàng quốc tế ở Niger không còn hoạt động nữa và bạn không thể rút được tiền bằng thẻ của nước ngoài. Và cái hậu quả thứ hai cũng rất là rõ ràng, đấy đó là hậu quả về điện. Niger nhập khẩu phần lớn điện của mình từ Nigeria, và sau cuộc đảo chính đó thì Nigeria đã quyết định cắt cái phần cung cấp điện đó cho Niger. Do vậy mà điện ở đây thiếu trầm trọng và việc mất điện diễn ra thường xuyên. Nói chung là tình hình ở Niger vẫn còn rất là rối ren, và với tư cách là người nước ngoài hoặc là khách du lịch tới đây thì bạn không nên đi một mình trong phố mà nên có sự hộ tống của một người bản địa. Thế nên để tránh những cái điều không lường trước có thể xảy ra thì bạn nên đi cùng một người bản địa. Ở thủ đô Niamey có rất nhiều quán bán thịt dê như thế này. Thịt dê đây là một cái loại thịt rất là rẻ, tại vì người dân nuôi rất là nhiều dê. Và nhân cơ hội này phải thử xem mà
món thịt dê ở đây như thế nào, trông rất là bắt mắt và ngon. Good. Cái loại gà rừng mà cậu bé đứng cạnh này đang cầm đi bán cũng là một cái loại gia cầm rất là phổ biến và họ bán khắp nơi ở đây. Và các bạn cũng có thể mua cái loại thịt gà này ở khắp trên mọi con phố, tại vì họ nướng và bán rất nhiều ở khắp mọi nơi. Nhìn chung thì người dân Niger rất là dễ chịu và thoải mái. Tuy nhiên tình hình an ninh và chính trị hiện nay không cho phép chúng ta lui tới hoặc quay những cái nơi quá là nhạy cảm. Ví dụ như khu vực có đại sứ quán Pháp, hoặc những chiếc xe ô tô bị cháy rụi hoặc bị phá hủy trong những cái cuộc biểu tình. Tại vì ở đây bây giờ vẫn còn rất nhiều nơi còn chứa những cái dấu vết của những cái cuộc đụng độ, những cuộc biểu tình của người dân trong những tháng vừa qua. Và các bạn hãy nhìn xem mình tìm thấy cái gì đây. Một cậu bé mặc áo của quốc kỳ Việt Nam. Và sau khi trò chuyện và hỏi thì cậu bé này còn trẻ và chưa ý thức được nhiều về chính trị. Đây là cái áo phông mà chú của cậu này đã mua ngay trong khu chợ bên cạnh đây để tham gia vào cái cuộc biểu tình chống chính phủ mấy tháng vừa rồi. Và người chú của cậu bé này đã mua một vài chiếc áo có hình quốc kỳ Việt Nam để tham gia vào các cuộc biểu tình đó. Không biết đây chỉ là một sự vô tình hay là một việc làm có chủ đích, và động cơ và mục đích của người đó như thế nào thì rất tiếc là mình không thể tìm hiểu được, vì là người chú đó hiện nay đang không ở thủ đô Niamey mà đang đi công tác ở một tỉnh khác. Còn trong một siêu thị khá là khang trang, có vẻ siêu thị dành cho những người giàu, và người chủ ở đây cũng là người Ai Cập, thì mình tìm đến một thứ, đó là gạo được nhập khẩu từ Việt Nam. Siêu thị này khá là khang trang và có khá nhiều mặt hàng. Đương nhiên chỉ có những người có tiền mới có thể đến đây để mua sắm. Và bây giờ chúng ta tiếp tục cuộc hành trình để tìm hiểu và khám phá cuộc sống thường nhật ở thời điểm hiện tại của người dân Niger. C'est quoi? Oui, c'est quoi? Ça là, c'est lui là-bas là. Ah, même ça. Ouais, pourquoi un film? L'autre, il est fou. Regarde. Et c'est qui? Rien. Thêm một thứ nữa cũng làm mình liên tưởng đến Việt Nam, đó là một loại táo. Táo trông rất giống táo của Việt Nam và ăn vị cũng giống y vị táo của Việt Nam. Được bán rất nhiều ở đây. C'est cool là. Và đây là khung cảnh của một khu chợ nữa. Nói chung các sản phẩm ở đây không thiếu, và đại đa số là được sản xuất và trồng trọt ngay tại quốc gia này. Và vấn đề thương mại, vấn đề trao đổi hàng hóa với các quốc gia láng giềng cũng bị ảnh hưởng trầm trọng sau khi Niger bị trừng phạt bởi các quốc gia thuộc cộng đồng kinh tế Tây Phi. Ở đây có một món mình rất là thích, đó là món khoai luộc. Tuy nhiên
vấn đề vệ sinh không được đảm bảo cho lắm, tại vì có rất nhiều ruồi. Còn đây là những loại cá rất là to, họ bán khắp nơi ở đây. Và như đã nói thì Niger vẫn là một trong những quốc gia nghèo nhất thế giới. Và những cái khu ổ chuột như này là một cái cảnh tượng không hiếm gặp ở thủ đô Niamey. Tuy nhiên có một điều mà các bạn sẽ thấy khác biệt so với những khu ổ chuột ở các quốc gia khác, đó là sự thân thiện của người dân. Bạn thấy cô này gặp lần đầu tiên nhưng cô cười rất là tươi, cô vẫy tay chào và rất là hồn nhiên, chứ không phải là cô mong đợi một cái điều gì đó, một món quà hay cho tiền từ mình. Đơn giản cô chỉ muốn chào đón mình đến đây thôi. Và những em bé rất là vô tư hồn nhiên đang chơi bóng. Và đây là những người dân họ đổ về thủ đô Niamey từ khắp các tỉnh, các vùng khác nhau của Niger và dựng những căn nhà rất là tạm bợ. Đây không thể được gọi là những căn nhà. Và trẻ em ở đây vẫn sống cuộc sống rất là hồn nhiên của những đứa trẻ. Ví dụ như cậu bé này đang thả diều vào buổi chiều, rất là vô tư. Và những khu ở chuột này mọc lên ngay bên cạnh những trục đường chính, ngay bên cạnh những cái khu dân cư khác. Các bạn thấy các cô gái này phải đi rất xa để có thể lấy nước về sử dụng. Còn nhà cửa ở đây thì rất là tạm bợ, chỉ là những cái chòi họ dựng lên, sau đó thì là vây những cái tấm vải, tấm ni lông xung quanh. Món ăn của cô bé này không có gì cả, chỉ là một chút bột. Còn đây là gia cảnh là cái khu ổ chuột này. Và theo ước tính thì ở đây có khoảng tầm hơn 1.000 người sinh sống. Và đây chỉ là một trong những khu ổ chuột ở thủ đô Niamey thôi. Xung quanh đây còn rất nhiều khu như thế này nữa. Trong điều kiện sống ở đây thì chắc là không còn từ nào để tả nữa. Và ngay bên cạnh đó là những đống rác rất là ô nhiễm. Mà ngay bên trong này thì các bạn thấy người dân họ cũng đi buôn bán để kiếm sống. Các cô gái cũng rất là hồn nhiên và tươi cười. Người dân chào đón rất là niềm nở, chứ họ không có thái độ gì cả. Và sau khi trò chuyện với anh bạn này, anh này là một trong những người dân đây và anh ấy sống ở đây cũng nhiều năm rồi. Và anh ấy kể rằng là số lượng người dân sống trong khu ổ chuột này là 5.000 người chứ không phải 1.000 người. Có nghĩa là cái số lượng rất là lớn. Nói chung là không còn từ nào để tả cái hoàn cảnh sống của người dân ở đây. Rất là vất vả, khổ sở. Tuy nhiên các bạn thấy đây họ rất là vui vẻ và lúc nào cũng nở nụ cười, mặc dù là một người lạ đến không quen biết gì cả. Ngay là cả bà cụ này nữa cũng vẫy tay chào một cách rất là niềm nở và nhiệt tình. Ngay bên cạnh đây là đống rác, như vừa nói đống rác này bốc mùi rất là khó chịu và cũng rất là to, trải dài xung quanh đây. Còn phía đằng kia bên phải, đằng xa xa kia là những khu dân cư bình thường khác. Ngay bên cạnh đây là cái nhà vệ sinh.
ka wanke kanka gaskiya da matsala. Yanzu dai ka gane. Yau Nếu các bạn nhìn vào công việc mà cậu bé này đang làm thì chắc chắn các bạn không đoán ra là công việc đó là công việc gì. Đây là một cái loại nam châm mà hai cậu bé này đang kéo đi. Nghe của hai cậu bé này là đi thu lượm những cái phần kim loại và những cái mẩu kim loại mà còn sót lại trên mặt đất này sẽ bị thanh nam châm này hút vào, sau đó hai cậu bé này sẽ thu lượm rồi mang đi bán để kiếm tiền.